Anh ơi sao em làm khuôn mãi mà không khô? Chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube của mình nhé các bạn. Thì có cái bạn ấy hỏi là mình là sao bạn ấy làm khuôn mãi mà không khô, và bạn lại không có nói rõ ra là bạn ấy làm khuôn composite mà không khô hay là khuôn silicone không khô nhé các bạn. Cho nên là mình hôm nay mình sẵn tiện mình đang làm cái đây cái này nhé các bạn. Đấy, mình làm hai cái. Đấy, cả nhà thấy giống cái nón không? Đấy, thì sẵn tiện mình làm cái khuôn này nhé các bạn, thì mình sẽ chỉ thêm cho các bạn về cái làm silicone nhé các bạn. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video mình không có cắt cảnh để mình chia sẻ cho các bạn. Nói chung là mình chỉ cắt đi cái đoạn nào mà ấy thôi, còn cái đoạn mà làm silicone để các bạn xem là lúc nào bao nhiêu phút là nó khô là mình sẽ không cắt cho các bạn. Đó, không có lại các bạn lại bảo là mình chỉ mà mình giấu nghề hay là mình cái như thế nào. Đấy thì mình đang làm cái này rồi mình làm thêm một cái nữa. Đây là cái khuôn silicone nha cả nhà. Đây, trong vỏ này. Đấy thì mình sẽ chỉ cho các bạn. Đấy, còn mình không biết là cái bạn này bạn ấy học qua kênh của mình hay là học làm qua kênh của ai khác mà bạn ấy làm không khô đó các bạn. Đấy, thì hôm nay có sẵn ở đây thì mình hy vọng là bạn xem được nhé bạn. Với lại từ trước bây giờ là mình chỉ hướng dẫn cho những cái người mà mới làm thôi. Đó, thì mình cho ít xúc tác lại để cho các bạn làm, cho các bạn có thời gian các bạn quét đó các bạn, chứ không có phải là mình cố tình mình bảo các bạn làm này cho cái silicone nó lâu khô đâu, mà các bạn mới làm thì các bạn có thời gian các bạn quét thì nó sẽ được hơn. Còn các bạn mà làm chưa quen mà các bạn cho trong mình, các bạn chưa kịp quét thì nó đã khô mất rồi. Thì nó sẽ bị hỏng ở trong đó các bạn. Đấy, thì hôm nay mình sẽ làm thêm cái video xem như là mình nâng cao cho các bạn lâu nay đang xem video của mình nhé các bạn. Đấy, với lại những cái silicone mà các bạn mà mua nhé các bạn, là các bạn phải dùng đúng cái silicone của cái hãng đó nhé các bạn. Ví dụ như là cái công ty này nó có 3-4 loại silicone thì các bạn mua chung silicone cũng được. Còn ví dụ như các bạn dùng silicone của hãng này mà các bạn dùng cái chất làm đông của hãng khác thì nó cũng không khô đâu chứ các bạn. Với lại dùng cái thời tiết nữa, ví dụ hồi trước mình ở trong Sài Gòn nó nắng nó nóng thì mình sẽ cho bớt cái xúc tác lại. Còn cái chất làm đông lại còn ở ngoài Bắc này là trời rét với lại trời đang mát thì mình sẽ cho nhiều chất xúc tác lên chứ các bạn. Mình ở đây là mình hướng dẫn là mình không có giấu gì đâu. Của tôi là cái môi trường nó khác nhau, mình về đây cũng có được 7-8 tháng thôi, mà mình làm đâu hình như cũng có được 5 tháng thôi, chứ mình cũng đang còn bỡ ngỡ với cái thời tiết. Còn mình hướng dẫn là mình hướng dẫn hết những cái gì mình biết nữa các bạn. Đấy, thì các bạn mà xem video của mình mà thấy hữu ích thì các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh rồi cho mình xin thêm một like nhé các bạn. Kèm thêm một lời bình luận để tăng tương tác với video càng tốt. Rồi bắt đầu bây giờ mình mình vừa hướng dẫn cho các bạn làm, chứ nói mồm như thế này thì mình cũng không nói được đâu nhé các bạn. Mình thì làm rất là nhiều loại silicone rồi các bạn, trong đục hay là 828 hay là 977 hay là cái gì, mình nói chung là nhiều loại lắm. Thì hôm nay là hiện tại đây là mình đang dùng silicone 977 này. Đây, silicone này cũng nó là trắng sữa mà nó cũng ít bọt đấy các bạn, chứ nó cũng không có nhiều bọt đâu. Silicone trong thì nó nhiều bọt hơn nữa các bạn, mình thấy silicone trong nhiều bọt lắm, người ta cứ bảo mắc tiền.
Silicon này thì các bạn mà mua xỉ ấy, thì mua cả thùng ấy, thì các bạn vào mấy trang mạng xã hội xem người ta có bán, là các bạn gõ là khối các bạn. Còn bạn nào mà mua ít thì các bạn là vô mấy cái trang thương mại điện tử ấy, người ta bán nhiều lắm, thì các bạn mà mua nguyên thùng nguyên kiện ấy, thì nó sẽ rẻ hơn. Còn các bạn mà mua một vài ký để các bạn học làm á, thì các bạn phải chấp nhận nó mắc hơn nữa các bạn. Còn về giá thành thì các bạn hỏi trực tiếp người ta, bởi vì là mình cũng mình làm cái này mình hướng dẫn cho các bạn đó. Mà mình nói ra thì những cái người ta buôn bán silicon đó, người ta sẽ không người ta cũng không vui. Đấy, thì các bạn cái đó là các bạn tự tìm hiểu, các bạn tự hỏi giá người ta, rồi ra giá như thế nào đó là tùy các bạn đấy các bạn. Đấy, đây nha các bạn, thì ở đây là mình dùng một nấy này, cái ca này nhé các bạn, mình không biết là cái ca này bao nhiêu này. Hình như là nó nằm 10 phân nên là hơn 10 phân tí, 12 phân nữa. Cái chiều cao này, còn cái chiều này là khoảng 15 phân nữa các bạn. Đấy, thì mình đang dùng con ấy đây này, ở ngoài đây thì nó mát mẻ. Đấy, mà cái bát nó không nhỏ đâu các bạn, cho nên mình sẽ dùng một nấy nha. Mình giả sử một nấy đi, thì bây giờ như cái thời tiết ở ngoài đây hoặc là các bạn mà muốn nhanh khô thì các bạn cho nhiều lên một tí. Các bạn cứ làm này, các bạn cứ làm, ví dụ như là cái đợt đi mà các bạn cái đợt này các bạn thấy lâu khô quá, 30 phút nó khô, thì cái đợt sau các bạn tăng xúc tác một tí, thì tập làm thì chắc chắn là sẽ phải hỏng một vài lần được đó, thì mới làm được. Gọi là các bạn cứ phá đi thì các bạn mới làm được, chứ các bạn muốn làm một cái thành công liền là chắc không được đâu, bởi vì là mình cũng là phải làm mấy lần mới được, trừ phi là có người cầm tay chỉ việc đó. Giống như mình chỉ trực tiếp này, sẵn đây thì mình có nhận dạy nghề trực tiếp đó các bạn, thì các bạn học nghề trực tiếp tại cho mình ấy, thì thời gian nó nhanh hơn, thì mình có thu phí. Các bạn mà muốn học trực tiếp cho mình ấy, thì hãy liên hệ với mình qua số điện thoại 0865414324 nữa cả nhà. Còn các bạn mà không có điều kiện kinh tế, hoặc là các bạn không có thời gian đi lại, các bạn bận thì các bạn muốn học thì các bạn cứ vào danh sách phát kênh YouTube của mình. Mình có danh sách phát là hướng dẫn đúc tượng, hướng dẫn làm khuôn với các bạn. Đấy, thì bây giờ mình dùng một đấy nhé các bạn, chỉ đấy thôi. Đó các bạn, đây này, mọi hôm là mình lấy cái nắp nước ngọt đấy các bạn, còn bây giờ là mình sẽ lấy cái nắp này. Thì một đấy đây thì các bạn mới, giả dụ các bạn mới làm, các bạn cho một phần này thôi này, có nghĩa là gần một nửa đó, gần một nửa cái nắp của cái chất xúc tác này. Đấy, còn mình ấy hơn thì mình quen tay hơn, thì với lại cái này nó nhỏ lắm thì mình sẽ cho nhiều lên. Còn mấy cái tượng to đó, tượng lớn mà các bạn làm thì các bạn cho ít lại để các bạn kịp quét các bạn. Còn cái này nó dễ quét thì mình sẽ cho một nửa cái nắp này này. Ủa, cho nên nhanh đó, thì cái này công thức thì chả ấy đâu, các bạn cho nhiều quá thì nó giòn thôi, còn các bạn cứ cho vừa phải hoặc hơn một tí thôi là thì nó dai, nó cũng nhanh khô. Đấy, các bạn quậy lên, đấy các bạn quậy mà các bạn không nhìn thấy cái váng ở trên cái nó đọng lại ở trên cái silicon này, thì các bạn đổ vào mẫu đấy các bạn. Đấy, bây giờ mình sẽ mang đi đổ vào mẫu này. Đây các bạn, đấy mình vừa đây nhé các bạn, mình vừa đấy này, vừa trộn này, bây giờ mình đổ mẫu này. Đấy, sau đó các bạn quét này. Đấy, cái này các bạn mới tập làm đấy các bạn, thì các bạn cho mỏng thôi.
Còn bạn nào quên tay giống như mình rồi, hoặc là các bạn đã quen rồi, các bạn đã làm rồi thì các bạn không cần cho mỏng được. Đấy, các bạn chua dày lên. Đấy, rồi các bạn quét hết cái bọt đi. Đấy, các bạn cứ quét từ chỗ thấp lên chỗ cao, nó tự chảy xuống các bạn. Mình không biết là một số bạn là học ở đâu, nhưng mà bạn thì các bạn hỏi là sao làm mấy ngày không khô, với lại làm nó không khô được. Thiệt chứ nếu mà các bạn cứ lấy đúng chất xúc tác của nó, các bạn cứ lấy đúng chất xúc tác này của cái silicon đó là các bạn cho vào y chang như mình đấy. Đấy, còn các bạn mà lấy cái xúc tác với lại cái xúc tác khác silicon của hãng silicon đó như các bạn, thì nó có thể là nó sẽ không khô nữa, còn nó khô cho là may đấy. Đấy, bạn nào mà không tin thì các bạn cứ thử đi. Các bạn lấy cái 282, các bạn cho vào cái 977 đi. Mình đang dùng 977 nhé các bạn. Đấy, bắt đầu nó khô nhé các bạn. Các bạn cứ làm quen tay đi, sau đó là các bạn cứ làm quen tay đi là nó sẽ các bạn sẽ làm được. Chứ còn các bạn mà mới tập làm mà các bạn muốn nó khô ngay, nó được liền thì không được đâu nhé các bạn. Đấy, bây giờ nó hết chảy rồi nhé các bạn. Khi các bạn làm silicon này nhé các bạn, đó là các bạn phải cho nó chảy tràn lan ra mẫu này này. Đó, các bạn phải cho nó chảy tràn lan ra chứ không phải là gom gọn lại. Các bạn là gom gọn lại là sai lầm nhé các bạn. Đấy, nó khô đấy. Đấy, chỉ mất 4 phút, với lại lúc mình quậy là mình cứ xem 1 hay 2 phút thì đó thôi. Được. Thì sao mình nói là các bạn phải cho trái tràn lan như thế này, thì bây giờ mình sẽ giải thích luôn nữa các bạn. Để khi mà các bạn làm cái composite này này là các bạn ôm sát đây, là khi các bạn đúc là nó sẽ không có bị ra ngoài nhé các bạn. Có nghĩa là lúc mà mình đúc là cái composite nó không có chảy, nó lọt vào trong cái khuôn cứng, là nó sẽ bị đẩy khuôn. Những cái đơn giản như thế này đó, thì mình chỉ làm trong vòng mấy phút thôi các bạn. Các bạn xem video mà thấy hữu ích thì nhớ đăng ký kênh và cho mình xin một like nhé các bạn. Còn những vấn đề nào các bạn còn thắc mắc thì các bạn cứ để lại bình luận ở video ạ. Sau đó mình sẽ theo những cái bình luận của các bạn để mình làm những cái video hữu ích cho các bạn xem. Còn bạn nào chưa biết về kênh của mình thì các bạn cứ vào danh sách phát. Mình có cái danh sách phát hướng dẫn làm khuôn, hướng dẫn đúc tượng ở trong danh sách phát kênh YouTube của mình ấy.
Trong khi các bạn đang học làm với các bạn mới làm thì sẽ không tránh được trường hợp là hỏng một vài cái, thì các bạn cũng đừng có nản chí nhé các bạn. Thì phải hỏng vài cái thì các bạn mới làm được, mới có kinh nghiệm các bạn làm khuôn silicon hay là khuôn này thì đa số dựa vào kinh nghiệm của từng người thôi nhé các bạn, chứ không có ai giỏi hơn ai cả. Núi này cao có núi khác cao hơn. Đấy, mình chúc các bạn thành công nhé.